Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 122, sau khi Diệp Phàm đuổi theo ba luồng thần chỉ, anh ấy lập tức phát hiện ra ba luồng thần chỉ này là do Hoa Vân Phi tạo ra. Thời gian qua đi, không lâu sau, ở tại một tòa thành rộng lớn, chỉ thấy nơi này đã xuất hiện không ít thiên kiêu chi tử. Bây giờ, tất cả đang cùng nhau luận bàn. Thế nhưng, từng ánh mắt nhìn nhau lại chẳng có mấy thiện cảm, hiển nhiên là chẳng tốt đẹp gì. Đang trong lúc bọn họ luận bàn thì đột nhiên, từ trên trời cao lại xuất hiện một luồng ánh sáng lóe lên rồi rơi xuống giữa khoảng sân rộng lớn. Nhìn kỹ lại, mọi người thấy kẻ vừa tới là Diệp Phàm thì không khỏi kinh ngạc, nhất là Cơ Tử Nguyệt, cô nàng không khỏi có chút xao xuyến. Tuy vậy, những người khác thì lại có vẻ chẳng vui chút nào. Nhất thời, một vài người liền hướng về phía anh ấy nói điều gì đó. Đáp lại, Diệp Phàm vô cùng khẳng khái, anh ấy lập tức đáp trả bằng chất giọng đanh thép, hiển nhiên là chẳng có chút nào kiêng nể. Cuối cùng, ánh mắt Diệp Phàm hướng về phía Hoa Vân Phi, hai người cứ thế cùng nhau đấu võ mồm hết sức quyết liệt. Trước nụ cười khẩy của Hoa Vân Phi, Diệp Phàm không khỏi nóng mắt. Tới đây, anh ấy cũng chẳng thèm đấu khẩu nữa. Nháy mắt, chỉ thấy thân hình Diệp Phàm như tia chớp đã phóng về phía đối thủ và tung quyền. Đáp lại, Hoa Vân Phi chỉ vung tay đón đỡ. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy ầm một tiếng, nơi đây rung động, kinh khí màu vàng như lôi địa tỏa ra khắp nơi này, khiến toàn bộ sân đấu sáng bừng. Nhìn Diệp Phàm như vậy, Cơ Tử Nguyệt cũng cảm thấy có chút lo lắng. Còn hai người kia, sau một đòn vừa rồi, cả hai lập tức tiến hành giao phong. Giữa không trung, chỉ thấy hai người liên tục va chạm, từng quyền âm âm nện mạnh vào nhau, làm nơi đây lóe lên từng luồng ánh sáng chói mắt. Tích tắc qua đi, Diệp Phàm cùng Hoa Vân Phi đã đánh vào nhau hàng trăm quyền, nơi đây cũng lập tức trở nên sôi động. Và sau một hồi cận chiến, cả hai đã liền tách nhau ra, đứng giữa không trung, dị tượng từ người Hoa Vân Phi liền bộc phát. Nhất thời, nơi đây liền biến thành một biển trời đầy sao trong xanh và lộng lẫy, đứng lơ lửng giữa trời, vẻ mặt Hoa Vân Phi đầy đắc ý. Đối diện với dị tượng Hoa Vân Phi, Diệp Phàm lập tức vung tay kết ấn, giữa ngực anh ấy, một khối cầu từ từ hóa khổng lồ. Theo bàn tay anh ấy ném ra, không trung lập tức biến đổi, toàn bộ đất trời nơi Diệp Phàm đang đứng liền biến thành một màu đen huyền bí. Tới đây, cả hai liền sau kề dị tượng, những tiếng nổ ầm ầm bao phủ nơi đây, khắp đất trời như sáng bừng, từng tiếng nổ đùng đoàng bạo phát. Phải rất lâu sau, dị tượng trên trời cao kia mới từ từ thu liễm. Tuy nhiên, ngay khi dị tượng biến mất, cái tên Hoa Vân Phi kia đã ngay lập tức hành động. Chỉ võ mồm vài câu, cây đàn kia lại một lần nữa được Hoa Vân Phi gảy lên. Nhất thời, mỗi tiếng đàn lại giống như những con chim tước bay ra, phủ khắp đất trời. Sau đó, bọn nó quay tròn rồi mau chóng bao vây Diệp Phàm ở bên trong. Giờ khắc ấy, Diệp Phàm chứng kiến đòn công kích bằng sóng âm có chút kỳ dị này. Trong tay anh ấy, kiếm khí vàng rực cũng liền xuất hiện. Ngay sau đó, quan sát và cảm ngộ một hồi, Diệp Phàm lập tức vung kiếm phá tan từng hư ảnh chim tước kia, đột phá vòng vây. Và rốt cuộc, sau một hồi Diệp Phàm cũng đập tan được công kích từ xa của đối thủ. Đồng thời, cầm kiếm trong tay, anh ấy liền lao về phía Hoa Vân Phi mà công kích. Ngay khi đập tinh kia bay ra xa, anh ấy liền khiến đối thủ nổi giận. Đến đây, Hoa Vân Phi cũng phải toàn lực chiến đấu, chiếc áo trên người hắn bây giờ đã bị kình lực trong cơ thể làm cho tan nát. Phía bên kia, đợt dị tượng Tiên Vương Lâm Cửu Thiên, Diệp Phàm cũng lập tức cùng tên kia lao vào giao chiến vô cùng quyết liệt. Giữa không trung, chỉ thấy hai con người liên tục so quyền, từng đòn mạnh mẽ không ngừng đánh ra, làm nơi đây như muốn nổ tung. Càng chiến hai người lại càng hăng, kinh khí ầm ầm đánh vào, làm nơi đây rung động, tia lửa bay khắp đất trời, khiến mọi thứ như chao đảo. Chẳng mấy chốc, hai bên đã va chạm vào nhau cả trăm lần, vừa đánh dị tượng cũng vừa được hai người tạo ra, làm cuộc chiến ngày càng hấp dẫn. Sau khắc đó, chỉ thấy Diệp Phàm và Hoa Vân Phi tạo nên một màn quyết chiến cực kỳ mãn nhãn, làm người xem không khỏi hoa mắt chóng mặt. Đồng thời vào lúc đó, dị tượng tỏa ra còn làm nơi đây thêm biến ảo, những màn combat có thể nói là hết sức gây người. Sau một hồi, Hoa Vân Phi bị Diệp Phàm tẩn cho một trận đau đớn thì càng thêm tức giận, hắn ra tay càng thêm mạnh mẽ. Cũng bởi vậy, cuộc chiến cũng bước vào hồi gay cấn hơn bao giờ hết. Vừa chiến, hai người vừa võ mồm hết sức quyết liệt. Quả nhiên là trận chiến được mong chờ nhất, mỗi khi hai người va chạm lại khiến không gian nơi này như bị phá nát bởi từng cú đánh. Đồng thời, giữa không trung, pháp khí trong tay cả hai cũng ầm ầm phóng ra, khiến nơi đây như chao đảo liên hồi. Cho dù có trâu bò tới mấy, Hoa Vân Phi vẫn bị Diệp Phàm bón hành khiến hắn đau đớn. Đến đây, Diệp Phàm cũng nói cho hắn biết vết thương đại đạo của mình đã hoàn toàn bình phục, khiến Hoa Vân Phi cũng phải sợ hãi. Đáng tiếc, hắn phải trả giá cho hành động của mình. Đến cuối cùng, tung ra một đòn toàn lực, Diệp Phàm liền đập bay Hoa Vân Phi về phía xa và kết liễu hắn. Tuy nhiên, Hoa Vân Phi không đơn giản, hắn không bỏ mạng dễ dàng như vậy. Thế nhưng liệu rằng tên này sẽ sống sót bằng cách nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!